Bản tin COVID-19 ngày mùng 4 tháng 9, ca mắc mới giảm 5.373 trường hợp. Bộ Y tế cho biết, trong ngày mùng 4 tháng 9, cả nước ghi nhận 9.521 ca mắc mới COVID-19 tại 39 tỉnh thành, giảm 5.373 trường hợp so với ngày hôm qua. Tính từ 17 giờ ngày mùng 3 tháng 9 đến 17 giờ ngày mùng 4 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.521 ca ghi nhận trong nước tại 39 tỉnh thành, với 4.734 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.104, Bình Dương 2.485, Đồng Nai 992, Long An 544, Tiền Giang 148, Tây Ninh 137, Kiên Giang 125, Đồng Tháp 120, Quảng Bình 110, Bình Thuận 99, Cần Thơ 76, Đắk Lắk 73, Bình Phước 62, Hà Nội 52, Khánh Hòa 51, Đà Nẵng 47, Bà Rịa, Vũng Tàu 39, An Giang 35, Nghệ An 32, Phú Yên 29, Quảng Ngãi 23, Thừa Thiên Huế 22, Sóc Trăng 21, Bạc Liêu 15, Trà Vinh 14, Gia Lai 12, Sơn La 9, Thanh Hóa 8, Bình Định 7, Vĩnh Long 7, Cà Mau 6, Lâm Đồng 5, Ninh Thuận 3, Bắc Ninh 3, Bến Tre 2, Hà Tĩnh 1, Thái Bình 1, Lạng Sơn 1, Đắk Nông 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 5.373 ca. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 4.395 ca, Bình Dương giảm 1.191 ca, Đồng Nai tăng 6 ca, Long An giảm 20 ca, Tiền Giang giảm 6 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 511.170 ca nhiễm, đứng thứ 52 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 160 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 5.199 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 506.912 ca, trong đó có 279.742 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 10 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.848 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 282.516 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.572 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.204, thở oxy dòng cao HFNC 1.267, thở máy không xâm lấn 173, thở máy xâm lấn 899, ECMO 29. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 347 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 256, Bình Dương 45, Long An 9, Đồng Tháp 6, Đồng Nai ngày 3 đến ngày 4 tháng 9 5 ca, Khánh Hòa 5, Tiền Giang 5, Cần Thơ 4, Đà Nẵng 4, Đắk Lắk 2, Hà Nội 1, Bình Phước 1, Cà Mau 1, Nghệ An 1, Quảng Nam 1, Vĩnh Long 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.793 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 21.046.279 liều. Trong đó tiêm một mũi là 17.998.754 liều, tiêm mũi 2 là 3.047.525 liều.